Xin chào các bạn. Gần đây có một số tiểu bang nước Mỹ có đưa ra dự luật cấm người Trung Quốc mua đất ở Mỹ. Đó là một phản ứng sau khi bóng bay gián điệp xuất hiện ở nước Mỹ. Sau đó có một số người biểu tình phản đối dự luật này. Trong đó mình có nhìn thấy có một người biểu đạt Stop Asian Hate, dừng lại sự thù ghét người châu Á. Dừng lại cái gì? Có gì liên quan đến người châu Á? Dự luật đó là cấm người Trung Quốc mua đất, không phải là cấm người châu Á. Ok, mình biết bối cảnh của phong trào Stop Asian Hate là vì sau khi COVID-19 bùng nổ, có một số người Mỹ vì tin rằng COVID-19 là bắt nguồn từ Trung Quốc, cho nên thù ghét người châu Á. Mình thực sự có một chút tức giận, nhưng mà mình không phải là vì cảm thấy mình là người châu Á, cho nên cảm thấy mình bị phân biệt chủng tộc. Mình là tức giận với những người châu Á kêu gọi rằng Stop Asian Hate. Tại sao họ không có biểu đạt một cách chuẩn xác hơn? Tại sao họ không trực tiếp nói rằng Not every Asian is Chinese, tức là không phải là mỗi người châu Á đều là người Trung Quốc. Bây giờ vấn đề là vì trường hợp COVID-19 là bắt đầu xuất hiện ở Trung Quốc và Trung Quốc có nhiều hoạt động gián tiếp ở nước Mỹ, cho nên làm người ta tức giận. Thế họ là tức giận với Trung Quốc và Trung Quốc chỉ là một trong những quốc gia ở châu Á thôi. Ok, nếu bây giờ có ai là thù ghét tất cả người châu Á là vì họ không thể phân biệt được ai là người Trung Quốc và ai chỉ là có cung mạ giống như chủng tộc của người Trung Quốc nhưng thật ra là người dân ở quốc gia châu Á khác. Nếu có người châu Á sợ hãi bị liên lụy kêu gọi Stop Asian Hate, mình thấy là vô dụng. Tốt hơn là trực tiếp nói rằng I am not Chinese. Theo mình, những người gốc châu Á ở Mỹ nên phát động một phong trào gọi là Asian are various, mấy đúng hơn, tức là châu Á rất đa dạng. Không phải là mỗi người gốc châu Á đều là người Trung Quốc. Nếu Trung Quốc có một hành động nào đó sẽ uy hại hay uy hiếp lợi ích của nước Mỹ, thế người Mỹ sẽ cảm thấy tức giận với người Trung Quốc hay là thù ghét người Trung Quốc. Đó là một chuyện rất tự nhiên. Cứ kêu gọi rằng Stop Asian Hate, có hiệu quả gì? Chỉ là hoàn toàn lãng phí thời gian thôi. Mình thực sự không biết những người gốc châu Á ở nước Mỹ đang suy nghĩ cái gì, không biết họ thực sự là ngu hay là sao. Không khí thù ghét Trung Quốc ở nước Mỹ chắc chắn sẽ càng ngày càng nghiêm trọng. Đó là một chuyện có thể khẳng định rồi. Tại vì Trung Quốc thực sự muốn thách đấu với nước Mỹ, cuộc cạnh tranh giữa hai nước này chắc chắn sẽ càng ngày càng quyết liệt. Người dân ở nước Mỹ chắc chắn sẽ càng ngày càng thù ghét người Trung Quốc. Đối với một người gốc châu Á nhưng không phải là người Trung Quốc, vì người ta thù ghét người Trung Quốc cho nên cảm thấy mình cũng bị xúc phạm, cho nên kêu gọi rằng Stop Asian Hate. Mình thực sự không hiểu có ý nghĩa gì. Tất nhiên, nói đến đây, có lẽ sẽ có người châu Á nói rằng Trung Quốc là một trong những quốc gia ở châu Á. Tất cả người châu Á đều nên đoàn kết với nhau. Khi có người ta kỳ thị người Trung Quốc, người châu Á khác đều nên lên án phản kích. Mình muốn trả lời rằng nếu có ai có quan điểm như vậy, có 3 khả năng. 1. Người đó là người Trung Quốc. 2. Người đó không biết lịch sử và văn hóa châu Á, chắc chắn là người châu Á trưởng thành ở nước Mỹ. 3. Người đó là người ngu ngốc. Ở châu Á có nhiều quốc gia xung quanh Trung Quốc đều có lịch sử chiến tranh với Trung Quốc. Nhật Bản có, Hàn Quốc có, Việt Nam có, Myanmar có. Và cũng có nhiều quốc gia bị Trung Quốc tiêu diệt và thôn tính, ví dụ quốc gia của người Thái, người Mông và người Lô Lô, tức là Vương quốc Đại Lý. Bây giờ đã trở thành vương nam của Trung Quốc rồi. Cũng có quốc gia của người Tổ quyết, đó là Hàn Quốc Uruguay, bây giờ đã trở thành Tân Cưng của Trung Quốc rồi. Và bây giờ cũng có nhiều quốc gia xung quanh ở Trung Quốc có trên cái biên giới với Trung Quốc. Đài Loan có, Việt Nam có, Malaysia có, Ấn Độ có, Indonesia có, Philippines có. Ở châu Á có nhiều quốc gia đều có lý do thù ghét Trung Quốc. Làm sao mà nên đoàn kết với Trung Quốc? Nhiều nhất chỉ có làm bạn với Trung Quốc thôi. Ở châu Á có lẽ chỉ là Triều Tiên không có lý do thù ghét Trung Quốc, nhưng mà mình không tin ở nước Mỹ có thể nhìn thấy người Triều Tiên họ không cần lo lắng mình bị phân biệt chủng tộc ở nước Mỹ. Stop Asian Hate đó thực sự là một slogan, một khẩu hiệu rất vớ vẩn, rất ngu ngốc. Người ta thực ra là thù ghét người Trung Quốc mà không phải là thù ghét tất cả quốc gia châu Á. Ấn Độ cũng là quốc gia châu Á, có ai thù ghét người Ấn Độ? Nhiều nhất nên là Stop Chinese Hate, dừng lại sự thù ghét người Trung Quốc. Người Trung Quốc có thể phát động phong trào này, đó là chiến tranh của họ. Cũng không một điều là nếu có ai có tinh thần bác ái, tuy bản thân mình không phải là người Trung Quốc, nhưng vì nhìn thấy có nhiều người kỳ thị người Trung Quốc cho nên muốn ngăn cản người ta, kêu gọi đừng thù ghét người Trung Quốc. Mình có thể bày phủ tinh thần bác ái của người đó, nhưng mình thấy người đó chỉ là lãng phí thời gian thôi.
tại vì bây giờ người Mỹ thù ghét Trung Quốc là vì Trung Quốc có nhiều hoạt động tình báo ở nước Mỹ và Trung Quốc chưa cho phép tổ chức WTO điều tra nguồn gốc của COVID-19. Hai vấn đề này không được giải quyết thì người Mỹ chắc chắn sẽ thù ghét Trung Quốc. Đó là liên quan đến lợi ích của quốc gia. Ví dụ ngày xưa khi chiến tranh thế giới thứ hai vì người Nhật Bản攻kích nước Mỹ, cho nên nước Mỹ ngay lập tức bắt buộc người Nhật Bản ở nước Mỹ di cư đến trại tập trung. Khi đó nếu có ai kêu gọi rằng Stop Asian Hate hay là Stop Japanese Hate, chỉ là lãng phí thời gian thôi. Chúng ta chỉ có thể hy vọng rằng Trung Quốc sẽ hồi phục quan hệ hòa bình với nước Mỹ và cho phép tổ chức WTO điều tra nguồn gốc của COVID-19 ở Trung Quốc. Và đó chỉ có người Trung Quốc có thể làm được. Đó là chiến tranh của người Trung Quốc. Ok, nói đến đây, có lẽ sẽ có người châu Á không phải người Trung Quốc nói rằng câu chuyện của bạn quá đơn giản. Bây giờ không phải là tôi không muốn báo cho người ta rằng tôi không phải là người Trung Quốc, chỉ là ngay cả đã báo cho rồi, nhưng người ta vẫn không tin, vẫn không biết. Tại vì có nhiều thứ ở quốc gia tôi rất tương tự với văn hóa Trung Quốc, rất khó giải thích. Ok, bạn ơi, đừng lo. Xin để mình báo cho bạn làm thế nào để giải thích. Khán giả của mình đa số là người Việt Nam, cho nên xin để mình lấy Việt Nam làm ví dụ. Mình góp ý các bạn người Việt đang sinh sống ở nước Mỹ hay là quốc gia mà có nhiều người thù ghét người Trung Quốc. Các bạn có thể báo cho người ta rằng Trung Quốc có truyền thống đế quốc rất lâu dài và họ có một tư tưởng đế quốc rất hiển nhiên. Tư tưởng của họ là thích bao gồm tất cả mọi thứ trong một hệ thống thống nhất. Mỗi người làm theo tiêu chuẩn thống nhất. Mỗi người thống nhất trung thành với hoàng đế thống nhất điều khiển mỗi người. Đó gọi là tinh thần đại nhất thống. Cho nên đến khi bây giờ người Trung Quốc vẫn có ý tưởng là không thể tiếp nhận rằng Trung Quốc không phải trung tâm thế giới, họ không chịu được Trung Quốc chỉ là một trong những văn hóa trong thế giới này mà không phải là một văn hóa có thể thống nhất tất cả văn hóa khác. Đó là một tinh thần khiến Trung Quốc có xu hướng là muốn thách đấu nước Mỹ trở thành trung tâm thế giới mới. Đó là một tư tưởng đế quốc. Cùng đối với Việt Nam là trải qua nhiều chiến tranh cho nên mới độc lập ra khỏi Trung Quốc. Lịch sử Việt Nam là một quá trình tranh thủ tự do và độc lập với Trung Quốc. Không có tư tưởng đế quốc, không có tư tưởng đại nhất thống như người Trung Quốc. Câu giải thích này dứt khoát không? Rõ ràng không? Mình thấy rất dứt khoát, rất rõ ràng. Ok, nếu người ta nghe rồi vẫn là hiểu lầm, không biết đại nhất thống là gì, mình góp ý các bạn lấy bản đồ cho người ta coi. Các bạn coi, văn minh Trung Hoa là bắt nguồn từ Trung Nguyên. Trung Nguyên là chỗ này, đặc trưng của chỗ này đều là đồng bằng. Khi bắt đầu văn minh Trung Hoa là theo chế độ封kiến, có nhiều quốc gia tôn sùng một thiên tử, tức là thiên tử nhà Chu. Các bạn thấy bản đồ này là bản đồ chiều cao địa hình, bản đồ này là cương vực của nhà Chu. Cương vực của nhà Chu là hoàn toàn trùng điệp với khu vực đồng bằng. Sau nhà Chu, chế độ封kiến bị kết thúc, nhà Tần thống nhất Trung Quốc, Trung Quốc bước vào thế chế chuyên chế. Cương vực của nhà Tần có mở rộng một chút, nhưng cũng là trùng điệp với khu vực đồng bằng. Ý là ở những khu vực có nhiều núi, chính phủ Trung ương thực ra rất khó có thể kiểm soát được. Văn minh Trung Hoa là bắt đầu ở khu vực đồng bằng, tư tưởng của họ tất nhiên sẽ bị ảnh hưởng bởi địa hình thiên nhiên. Ở khu vực đồng bằng mà ít núi, ít sông, ít rừng, chưa kể rất dễ xây dựng một chính quyền trung ương rất tập quyền, có thể thống nhất điều khiển các địa phương, cho nên có tạo nên một tinh thần đại nhất thống. Nhưng ngoài khu vực đồng bằng, ví dụ ở khu vực gần biển phương Nam, bây giờ là Phúc Kiến và Quảng Đông, cũng bao gồm Việt Nam. Khu vực này ngày xưa gọi là khu vực Bắc Việt. Cũng có khu vực có nhiều núi, bây giờ là Quý Châu, Vân Nam và Quảng Tây, cũng bao gồm Myanmar, nước Lào và Thái Lan. Khu vực này ngày xưa gọi là khu vực Bắc Bộ. Bắc ý là trăm, Bắc Việt, Bắc Bộ ý là có nhiều bộ lạc Việt hay bộ lạc Bộ, rải rác phân bố nhiều nơi. Tại vì địa hình chưa kém, rất khó xây dựng được một chính quyền trung ương, cho nên có phát triển ra nhiều dân tộc. Trong học thuật hiện tại, khu vực Bắc Việt và khu vực Bắc Bộ được gọi là Zomia, là nổi tiếng vì có tạo nên nhiều dân tộc mà không thích bị một chính phủ trung ương thống nhất quản lý. Các bạn thấy chưa? Địa hình có khác biệt, cho nên hệ thống chính trị và xã hội của Việt Nam không giống với Trung Quốc, có xu hướng sẽ tự nhiên chống cự bị thống nhất, không thích tư tưởng đại nhất thống, cho nên cũng tự nhiên không có ý tưởng đế quốc như người Trung Quốc. Ok, rồi đến đây có lẽ sẽ có người vẫn thắc mắc rằng khu vực đồng bằng có tạo nên một tinh thần đại nhất thống của người Trung Quốc. Thế khu vực nhiều núi, nhiều sông, nhiều rừng có tạo nên một tinh thần đặc trưng của người Bắc Việt hay người Bắc Bộ không?
Thưa quý vị, theo một số sử liệu, chúng ta có thể phát hiện có một số nhà tư tưởng Việt Nam lý giải của họ về Nho giáo và Phật giáo có một kiểu rất đặc trưng, không giống với kiểu Trung Quốc. Có lẽ kiểu đặc trưng này có thể đại diện một tinh thần Bắc Việt hay Bắc Bộ, hay là tinh thần Việt Nam. Và nếu có ai muốn tìm hiểu kiểu đặc trưng này, xin gia nhập hội viên, mình sẽ trình bày điều đó trong video hội viên. Hy vọng có thể gặp bạn trong video hội viên. Cảm ơn.